Xin giới thiệu với quý vị và bà con, đây là hệ thống phao thủy trình nổi của Siam Rayons Việt Nam. Trên phao có in logo của Siam Rayons Việt Nam. Để thuận tiện cho công tác lắp ráp, trên mỗi góc phao có in các ký hiệu, có in ký hiệu 1, 2, 3, 4 chấm, tương ứng là vị trí 4 tay của chiếc phao. Trong đó tay ở vị trí số 1 nằm cao nhất, sau đó đến số 2, số 3 và số 4. Mỗi tay được đục lỗ và các khớp xung quanh để khi siết bù lon vô, nó sẽ siết chặt vào tay, rất khó xê dịch, không gặp tình trạng trả bù lon, ngay cả trong điều kiện sóng to gió lớn trên biển. Cách quét mã QR để kiểm tra sản phẩm phao lồng bè chính hãng bằng ứng dụng SBVNID của công ty Siam Rayons Việt Nam. Chúng ta bắt đầu ráp phao ở góc buồng. Nhìn trên phao ta thấy các số 1, 2, 3, 4. Ở vị trí này, miếng phao có số 1 nằm trên đường chéo của hình vuông. Chúng ta đẩy nó vào, lúc này vị trí các chấm ở góc vuông theo hướng ngược chiều kim đồng hồ lần lượt là 1, 2, 3, 4. Nhưng miếng số 3 bị khuyết, chúng ta phải sắp xếp sao cho các lỗ thẳng hàng với nhau. Sau đó lấy bù lon để ghép ba tay với nhau. Trên bù lon có 4 cạnh khớp với 4 rãnh được khoét trên tay phao. Chúng ta cho bù lon vào sao cho hai chi tiết này khớp với nhau. Mỗi con tán nhựa màu đen được thiết kế gồm các ngàm chống xoay, chúng ta chỉ cần vặn nó vào bù lon là được. Với cách lắp tương tự, ở đây chúng ta có hai miếng phao nằm cạnh nhau, thì số 1 sẽ nằm liền kề số 2, đồng thời tay số 2 nằm dưới tay số 1. Mình siết góc chặt lại, đến lúc con tán bằng nhựa vào đúng khớp với tay phao thì chúng sẽ cố định. Tương tự bên này chúng ta có hai miếng phao cạnh nhau thì số 2 nằm cạnh số 3, đồng thời tay số 2 nằm trên tay số 3. Chúng ta lắp bù lon và con tán nhựa tương tự như trên. Thực hiện tương tự với các vị trí tiếp theo. Để ý phía bên trong lòng, chúng ta đặt số 1 nằm cạnh số 2. Đồng thời tay số 1 nằm trên tay số 2 và tiếp tục lắp tương tự. Bên đối diện này cũng vậy, đặt số 3 nằm cạnh số 4, đồng thời tay số 3 nằm trên tay số 4 và lắp bù lon, con tán tương tự như trên. Một điều cần phải chú ý khi gắn các tay là chúng phải đúng vị trí với số 4 ở dưới cùng, để khi ráp xong sẽ tạo thành một mặt phẳng đồng nhất giữa các phao với nhau. Tất cả các cạnh khác của hệ thống phao chúng ta cũng lắp tương tự. Khi định hình từ góc vuông ban đầu, chúng ta sẽ lắp ráp được chính xác các vị trí còn lại. Ở vị trí này, miếng phao có các số 2, 1, phao bên cạnh là 3, 4. Tay số 4 nằm phía dưới tay số 1, tay số 3 nằm dưới tay số 2. Cách lắp tương tự như trên. Một điều cần phải chú ý khi gắn các tay là chúng phải đúng vị trí với số 4 ở dưới cùng, để khi ráp xong sẽ tạo thành một mặt phẳng đồng nhất giữa các phao với nhau. Sau đây chúng ta sẽ lắp lối đi gồm hai hàng phao liền kề nhau. Chúng ta xếp phao sao cho số 3 nằm cạnh số 4 và tay số 3 nằm trên tay số 4. Ở phía đối diện là số 2 nằm cạnh số 1 và tay số 2 nằm dưới tay số 1. Tay số 3 sẽ nằm ở vị trí dưới tay số 2 và tay số 1. Tay số 4 của phao bên cạnh này sẽ nằm ở vị trí dưới cùng. Khi đó ráp vào chúng ta sẽ có 4 tay thẳng hàng với nhau. Các chấm 1, 2, 3, 4 theo thứ tự ngược chiều kim đồng hồ.
còn đây là một cái chốt nhựa lớn được dùng để cố định 4 tay lại với nhau. Khi lắp vào, chúng ta sẽ dùng dụng cụ xoay chốt đến khi nó cứng lại là xong. Ở đây thay vì các bụ lon thông thường, ta có bụ lon có khoang dùng để neo các vị trí lưới vào hệ thống phao nổi. Tất cả các chi tiết như phao, bụ lon và con tán trong hệ thống này đều được làm từ một loại vật liệu là nhựa be nguyên sinh cường lực, có khả năng chịu tác động của sóng biển và nhiệt độ mặt trời. Vì thế độ bền của loại phao thủy trình nổi này rất cao, lên đến 10 năm. Tùy thuộc vào nhu cầu mà ngư dân có thể lắp đặt bụ lon có khoang vào những vị trí thích hợp để cột lưới. Tổng kết lại, hệ phao chúng ta vừa thực hiện gồm có 2 ô lưới, mỗi ô có kích thước lọt lòng 4 x 4 m. Sau khi ráp xong chúng ta có sản phẩm hoàn thiện như các bạn đang thấy trên màn hình. Ở giữa khách hàng có nhu cầu làm một lối đi gồm 2 hàng phao liền kề nhau, chiều rộng khoảng 1 m. Ngoài ra hệ phao còn có một tấm lưới 700x15, mắt lưới 3 cm. Kiềng lưới dùng dây thừng con gà 10 ly, cũng do Siam Rogers Việt Nam cung cấp cho quý khách hàng. Ngư dân có thể yêu cầu lắp đặt 2, 6, 8 hay 10 ổ lưới tùy thuộc vào quy mô nuôi trồng thủy hải sản. Kích thước mỗi ô cũng tùy chọn theo nhu cầu của bà con, khiến hệ thống mô đun phao nổi này có tính linh động rất cao.